Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc một chiếc túi khá là nhỏ và xinh ạ. Ở đây nguyên liệu sử dụng của mình đó là gồm có sợi dệt trơn ạ, kim móc là kim 2.5mm ạ. Mình còn đến kéo, kim khâu và thước đo nữa ạ. Đầu tiên thì các bạn sẽ móc giúp mình cái đáy hình chữ nhật trước nhé, để mình làm đáy túi ạ. Bằng cách là việc đầu tiên đó là mình sẽ lấy 15 mũi bính để bắt đầu ạ. Nếu mà các bạn muốn làm túi to hơn thì các bạn tăng cái kích thước đáy này lên nhé. Đây là phần chiều rộng của hình chữ nhật. Thì nếu mà các bạn muốn mở rộng làm cái làn to ấy, cái giỏ to thì mình có thể tăng cái số mũi bính này ạ. Đầu tiên này mình sẽ làm lấy mũi bính ạ, 2 mũi này, 3 4 5 6 7 8. Cứ như vậy các bạn sẽ lấy 15 mũi bính nhé. Hàng thứ nhất thì đầu tiên là mình sẽ đi lên một mũi bính nữa, coi như là một mũi đơn vào cái mũi bính đầu tiên ạ. Thì do đó là các bạn sẽ móc một mũi đơn vào mũi bính tiếp theo, tức là mũi thứ 3 kể từ kim móc ạ. Đây ạ. Sau đó thì cứ mỗi một mũi bính thì mình sẽ móc một mũi đơn tương ứng nhé. Cứ như vậy các bạn móc đến hết hàng giúp mình ạ. Tiếp đến là hàng thứ hai thì mình cũng sẽ móc một hàng mũi đơn như vậy thôi. Tức là các bạn cứ móc một hàng mũi đơn lặp đi lặp lại cho đến khi mình đủ cái chiều dài của đáy túi là được. Thì ở hàng thứ hai nhá, mình cũng sẽ đi lên một bính, coi là một mũi đơn vào cái mũi đầu tiên. Thì mình sẽ quay đầu và móc vào mũi tiếp theo. Tức là mình đã coi vào mũi này rồi đúng không ạ? Thì bây giờ các bạn sẽ móc vào mũi này. Một đơn, và cứ một đơn thì mình lại móc một tương ứng một mũi đơn ạ. Cứ như vậy các bạn móc cho đến khi hết hàng nhé. Đến mũi cuối cùng ấy, thì là sẽ là mình móc vào cái mũi bính này. Bính này, một mũi đơn. Các bạn đếm ở trên cái hàng này sẽ đủ là 15 mũi. 15 mũi tức là bao gồm có 14 mũi đơn và một cái mũi bính bắt đầu ấy, là đúng nhá. Và cứ như vậy thì các bạn sẽ lặp lại cái hàng này cho đến khi nào mình đủ cái chiều dài của cái phần đáy túi là khoảng 16 cm ạ. Sau khi mà móc được một cái phần đáy với cái kích thước là 7 x với 16 cm như thế này thì các bạn sẽ móc một đường vòng quanh cái đáy này để mình đi lên thân túi nhá. Mình sẽ móc một hàng mũi đơn. Đầu tiên thì các bạn cũng sẽ đi lên một mũi bính này. Mình quay đầu. Thì các bạn sẽ móc luôn vào cái mũi đầu tiên này nhá. Như bình thường là mình sẽ coi là một mũi đơn vào đây rồi thì mình không móc nữa, nhưng mà bây giờ các bạn sẽ móc luôn vào cái mũi này đầu tiên giúp mình. Sau đó thì cứ mỗi một mũi đơn tương ứng với một mũi đơn. Các bạn móc tiếp cho đến khi đến cái mép bên này ạ. Đến cái mũi bính cuối cùng này ạ. Tức là bình thường mình sẽ móc một mũi đơn nữa vào đây cho đủ 15 mũi. Thì tại cái mũi bính cuối này các bạn sẽ móc giúp mình là 3 mũi đơn nhé. 1 này, 2 này, 3 mũi ạ. Để mình xoay sang cái phía cạnh bên này ạ. Sau đó thì cứ với mỗi một cái mũi đơn này hay là một hàng này, các bạn sẽ móc giúp mình là một mũi đơn vào đó ạ. Đây ạ. Cái mũi đơn nhá. 1 xuống hàng dưới đấy ạ. 2 3 4. Nói chung là trên cái cạnh này ý, trên cái cạnh này mình có bao nhiêu hàng thì mình sẽ móc ra bấy nhiêu mũi đơn, không tính hai cái hàng, không tính hàng đầu và hàng cuối nhé. Ví dụ như là ở đây của mình là khoảng 33 hàng, của mình là 33 hàng thì
không tính cái vị trí mà 3 mũi và 1 mũi này, thì mình sẽ có 31 mũi, 31 mũi đơn ở trên cái cạnh này ạ. Các bạn móc như vậy nhé, cho đến cái góc cái mép bên này ạ. Đây là khi đến cái hàng đầu tiên ạ. Thì đến cái hàng này các bạn cũng sẽ móc 3 mũi và 1 mũi giúp mình, giống như cái mép trên này ạ. Thì mình sẽ móc cái góc này là 3 mũi đơn ạ. 2 3. Sau đó thì các bạn sẽ móc tương ứng với mỗi mũi đơn là một mũi đơn nữa, là một mũi đơn. 2 3. Cứ như vậy nhé, các bạn sẽ móc đến hết hàng này, và đến góc thì mình lại móc 3 mũi vào mũi cuối cùng và mỗi góc. Rồi cứ lặp lại như vậy cho đến hết, cho đến quay về cái mép này nhá. Khi quay lại cái vị trí bắt đầu nhá, thì lúc đầu mình có đi lên là một bính và một đơn vào cái mũi đầu tiên đó rồi. Do vậy ở đây mình sẽ chỉ móc một mũi đơn thôi là đủ 3 mũi, đúng không ạ? Rồi sau đó thì các bạn sẽ nối một trượt vào cái mũi đơn đầu tiên nhá. Đây ạ. Là mình xong cái phần đáy túi. Tiếp đến là sang phần thân túi. Phần thân túi thì các bạn sẽ móc họa tiết chữ X. Đầu tiên các bạn đi lên 2 mũi bính nhá. 2 mũi bính này mình coi là một mũi kép này. Thì các bạn sẽ móc một mũi kép ngược ra phía đằng sau này, vào cái mũi đơn đằng trước nó. Và móc như mũi kép bình thường thôi. Sau đó mình cách ra một mũi, chính là cái mũi đầu tiên này nhá. Móc sang mũi bên này, một mũi kép. Rồi móc vào cái chân mà mình vừa bỏ qua đấy một mũi kép ạ. Cứ như vậy, mình cách một mũi móc sang mũi tiếp theo, một mũi kép đơn. Móc vào cái chân đã bỏ qua một mũi kép đơn. Cách một móc chân tiếp theo. Cứ như vậy nhé, các bạn sẽ móc vòng quanh. Các bạn sẽ móc vòng quanh và quay lại cái vị trí bắt đầu này. Đến hết hàng thì mình sẽ nối một trượt vào cái mũi kép đầu tiên này nhá. Cái mũi kép đầu tiên này, để kết thúc cái hàng này ạ. Nó sẽ dựng dần lên. Đến hàng tiếp theo thì các bạn sẽ móc một hàng mũi đơn giúp mình. Đầu tiên là mình sẽ đi lên một mũi bính này. Mũi bính này được coi như mũi đơn đấy ạ. Thì sẽ móc một đơn vào cái mũi bên cạnh này nhá, ngay cái mũi đầu tiên này. Một đơn ạ. Sau đó thì cứ mỗi một mũi đơn tương ứng với một mũi kép thôi. Cứ một đơn tương ứng với mỗi mũi cho đến khi mà mình hết hàng này ạ. Thì đến hết hàng các bạn cũng sẽ nối một trượt vào cái mũi đơn đầu tiên để kết thúc hàng này. Đến đây thì cứ tương tự là mình sẽ lại lặp lại cái hàng mũi chữ X này, hàng mũi kép này, sau đó lại một hàng mũi đơn, rồi một hàng mũi kép, một hàng mũi đơn. Cứ như vậy các bạn lặp lại hai hàng hoa văn này cho đến khi nào mà mình đủ chiều cao của túi thì các bạn sẽ dừng lại ạ. Đây là sau khi mà mình đã móc xong cái phần thân đấy ạ. Cái đường móc của mình nó sẽ hơi xiên một chút do mình móc lùi mũi nhá, nên nó sẽ bị hơi xiên một chút và kết thúc ở đây ạ. Chỗ giữa này thì mình sẽ dừng cái chỉ này ở đây, sau đó giấu đi thôi ạ. Sau đó thì các bạn sẽ xác định giúp mình 4 điểm như thế này nhá. Tính từ đây cái khoảng cách từ mũi đầu, từ mũi xanh này cho đến cái mũi cam này nó sẽ là 10 cm ạ. Thì của mình ở đây là khoảng 20 mũi ạ. Để mình sẽ móc lên làm quai ạ. Và tương tự mặt sau cũng như vậy. Các bạn căn nó ra chính giữa của cái phần này nhá, chính giữa nhá. Mình có thể đo điểm ở chính giữa, sau đó thì đánh dấu mỗi bên của nó là 5 cm ạ, để được 10 cm như thế này. Mình sẽ tạo mũi bính để móc tiếp nhá. Tạo một mũi bính ạ.
Và các bạn sẽ thêm vào cái phần mép này. Thêm một bính nữa. Đến đây thì các bạn sẽ cứ móc một mũi đơn cho đến khi cái đánh dấu màu xanh này. Móc một đơn tương ứng với một đơn nhé. Cho đến cái chỗ đánh dấu màu xanh ạ. Đến cái phần đánh dấu này thì cái khoảng cách từ đánh dấu màu xanh đến đánh dấu màu cam này là 20 mũi. Thì các bạn sẽ móc giúp mình là 25 mũi bính nhá. Để nó hơi nhô lên một chút. Làm thành cái quai túi ạ. Cái xách ạ. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mọi người cứ móc tiếp cho được 25 mũi. Sau khi được 25 mũi như thế này thì mình sẽ lại móc tiếp mũi đơn tương ứng với mũi đơn kể từ cái sau cái đánh dấu màu cam này. Đây ạ. Cứ một đơn tương ứng với một đơn. Thì các bạn cứ móc như vậy nhá, một đơn cho tương ứng một đơn và mỗi đơn cho đến khi mình đến cái đánh dấu màu hồng này. Thì các bạn cũng sẽ lại đi 25 mũi bính để sang bên này. Và mình sẽ lại tiếp tục móc một đơn cho đến hết hàng ạ. Một đơn và một đơn cho đến hết hàng. Và kết thúc cũng sẽ là một trượt vào mũi đơn đầu tiên để kết thúc hàng này. Tiếp đến thì mình sẽ móc hàng tiếp theo. Hàng tiếp theo thì các bạn sẽ móc một đơn vào mỗi mũi đơn ạ. Đầu tiên là một bính này. Sau đó một đơn từng với mỗi mũi đơn nhé. Mũi đầu tiên đây ạ. Do mình nối trượt vào mũi đơn đầu tiên nên cái mũi đầu tiên mình cũng vẫn móc vào đó. Và tiếp tục mỗi đơn tương ứng với mỗi đơn. Đến đây thì mình sẽ móc là mỗi mũi đơn tương ứng với một mũi bính ạ. Các bạn sẽ móc vào mũi bính nhé. Một này, một đơn và một bính này. Thì cứ tương tự như vậy các bạn sẽ móc một mũi đơn tương ứng với một mũi bính cho đến hết cái chuỗi bính này. Sau đó thì mình sẽ lại móc một mũi đơn tương ứng với một mũi đơn. Và phía mặt đằng sau thì các bạn lặp lại tương tự đến khi hết hàng. Đến hết hàng thì cũng sẽ là nối một trượt vào mũi đơn đầu tiên để kết thúc hàng này. Đến hàng cuối cùng. Hàng cuối cùng thì các bạn sẽ móc là một mũi đơn tương ứng với một mũi đơn cho hết hàng rồi ạ. Thì đầu tiên là mình cũng sẽ đi lên một bính. Coi đó là một mũi đơn ạ. Rồi một đơn và cái mũi đơn đầu tiên. Sau đó thì cứ một đơn mình móc vào một mũi đơn thôi. Cứ như vậy nhá, các bạn móc vòng quanh cái miệng túi cho đến khi hết hàng. Đến hết hàng thì mình cũng sẽ nối một trượt vào mũi đơn đầu tiên này. Đây ạ. Để kết thúc hàng này ạ. Đến bước cuối cùng là mình giấu chỉ. Thì tại cái vị trí mà các bạn móc mũi trượt cuối cùng ấy, các bạn sẽ đưa chỉ ra đằng sau tại cái mũi trượt đó nhá. Tại cái vị trí mũi đơn rồi mình móc mũi trượt đó. Để cái phần nối của mình được thẳng như thế này. Ở mặt sau thì các bạn sẽ thắt nút giúp mình. Các bạn thắt nút như thế này thôi ạ. Để nó được chắc cái chỗ nối và nó không bị rời ra ấy ạ. Rồi sau đó thì mình sẽ giấu dưới những cái mũi móc nhá. Nếu mà các bạn sử dụng đây ạ, như thế này. Nếu mà các bạn sử dụng các loại sợi khác ấy, thì mình lên giấu dài ra nhé. Còn nếu mà đối với sợi polyester 100%, tức là sợi dù hoặc sợi dệt, thì các bạn có thể giấu một đoạn ngắn như thế này thôi. Sau đó thì mình sẽ đốt cái phần chỉ thừa này để nhô ra một tí như thế này nhá. Rồi các bạn sẽ đốt nó đi ạ. Và nhanh chóng gạt sang để cho nó thành nhựa và nó dính luôn vào mũi móc bên cạnh á.
Tương tự như vậy thì các bạn sẽ giấu những cái đầu chỉ còn lại ạ. Như vậy là mình đã hướng dẫn xong các bạn cách móc cái giỏ nhỏ xinh như thế này rồi ạ. Các bạn cũng có thể làm size lớn hơn để mình làm thành cái làn lớn đi chợ nhá. Hoặc là làm nhỏ xinh như thế này cũng được. Và các bạn có thể thêm cúc bấm hoặc khuy nút hít 5 châm tùy ý, hoặc là mình dùng cúc khóa cũng được, dùng cúc áo ấy để làm khóa cũng được ạ. Thì cái này là tùy các bạn có thể thay đổi ạ. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều.